Khoảnh khắc tên lửa lao xuống khách sạn ở Kiev. Giới tình báo Ukraine vui mừng khi oanh tạc cơ Nga bị tàn phá, cho biết Tổng thống Putin có vấn đề sức khỏe. Nga đã đưa hầu hết binh sĩ bị thương ở Makivka tới bệnh viện sau vụ pháo kích chấn động. Ukraine trả giá đắt để kiểm soát Bakhmut, dự báo Nga sắp tuyển thêm quân. Tin tức khác, ông Makary thất bại trong 6 vòng bầu chọn Chủ tịch Hạ viện Mỹ, bất chấp ông Trump lên tiếng ủng hộ. Ngoại trưởng Đức kêu gọi cực kỳ thận trọng với làn sóng Covid từ Trung Quốc. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Mến chào quý vị khán giả đang đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, Ukraine vừa công bố hình ảnh từ camera an ninh quay lại khoảnh khắc một tên lửa Nga rơi xuống khách sạn ở thủ đô Kiev. Hình ảnh trích xuất camera an ninh của Cung điện Nghệ thuật Quốc gia Ukraine cho thấy khoảnh khắc tên lửa Nga lao xuống khách sạn Alphavik vào ngày 31 tháng 12 năm 2022. Hậu quả khiến khách sạn và một tòa chung cư bị tàn phá nặng nề. Sức ảnh hưởng của vụ nổ có thể cảm nhận rõ ở Cung điện Nghệ thuật, nơi đặt camera an ninh. Nhiều cửa kính bị vỡ tung và mọi người vội vã tìm nơi trú ẩn. Ukraine thông báo Nga phóng hơn 20 tên lửa hành trình nhằm vào Kiev trong ngày cuối cùng của năm 2022, khiến ít nhất một người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương. Nghị sĩ phụ trách về nhân quyền của Ukraine, ông Dmytro Lubinets, mô tả đợt oanh kích trong nhiều ngày ở Kiev là điều kinh hoàng của năm mới. Phía Nga khẳng định tấn công chính xác vào các mục tiêu quân sự và cơ sở hạ tầng năng lượng có liên quan. Điện Kremlin cho biết các vụ oanh kích là một phần của chiến dịch quân sự đặc biệt và cũng nhằm đáp trả các hành động tấn công cực đoan của Ukraine trên lãnh thổ Nga. Phía Moscow hồi cuối năm ngoái đã kêu gọi Kiev sớm đàm phán để tránh đau thương cho người dân. Giới tình báo Ukraine nói rất vui khi nhìn căn cứ không quân Angels của Nga bị tấn công vào ngày 26 tháng 12 năm 2022. Tuy nhiên, phía Kiev không nhận trách nhiệm. Theo Reuters, ông Kyrylo Budanov, giám đốc cơ quan tình báo nước ngoài của Ukraine, đã có bài phỏng vấn được phát sóng trên truyền hình ngày 4 tháng 1, 2023. Phóng viên đài ABC News của Mỹ đặt câu hỏi, có phải Ukraine đã tập kích một căn cứ không quân của Nga? Ông Budanov nói, tôi không thể trả lời chuyện này ngay bây giờ, chỉ có thể thảo luận sau khi xung đột kết thúc. Phóng viên hỏi tiếp, ông có phản ứng gì trước sự việc ngay cả khi Ukraine không nhận trách nhiệm? Tôi rất vui khi nhìn thấy điều đó, ông Budanov đáp. Đối với câu hỏi, liệu các đòn tấn công như vậy có xảy ra nữa hay không? Ông Budanov cho biết, tôi nghĩ là có, càng lúc càng sâu hơn, xa hơn trong lãnh thổ Nga. Và ở bán đảo Crimea hay sao? Phóng viên gợi ý. Giới tình báo đáp, Crimea là một phần của Ukraine, đó là lãnh thổ của chúng tôi. Chúng tôi có thể sử dụng mọi vũ khí trên lãnh thổ của mình. Tiếp đó, phóng viên đề nghị ông Budanov nêu nhận định về cục diện xung đột trong 6 tháng tới. Quan chức đánh giá, đó sẽ là những tháng nóng nhất trước mùa hè, những tháng nóng rực nhất. Ý tôi là về mặt quân sự. Ngoài ra, ông Budanov nói rằng nguồn tin của Ukraine cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin có vấn đề về sức khỏe. Điện Kremlin sắp gặp biến cố lớn. Phía Nga chưa bình luận ngay lập tức về tuyên bố của ông Budanov. Trước đó, Điện Kremlin khẳng định mọi tin đồn về sức khỏe của Tổng thống Putin là sai sự thật. Nga chỉ trích Ukraine và phương Tây lan truyền tin tức giả. Liên quan vụ tấn công căn cứ Angels, theo Reuters vào ngày 26 tháng 12, một máy bay không người lái UAV được cho là của Ukraine đã bay hàng trăm cây số trên lãnh thổ Nga, tấn công vào căn cứ chứa máy bay ném bom chiến lược của Moscow. Phía Nga khẳng định đã bắn hạ chiếc UAV, song các mảnh vỡ của nó rơi xuống khiến 3 quân nhân tử vong. Đối với các sự việc xảy ra trong lãnh thổ Nga, phía Ukraine thường không nhận trách nhiệm. Căn cứ Angel có thể xem như đại bản doanh của các máy bay ném bom tầm xa, mà Kiev nói rằng Nga đã sử dụng chúng để tập kích trên khắp Ukraine từ ngày đầu xung đột. Loại máy bay này cũng có thể mang tên lửa có đầu đạn hạt nhân thuộc vào một trong bộ 3 khí tài răn đe hạt nhân của Nga. Hãng TASS dẫn lời quan chức thân Nga ở Donetsk cho biết hầu hết các quân nhân bị thương do Ukraine pháo kích vào thành phố Makivka đều đã được chuyển tới các vùng của Nga để điều trị. Ông Denis Pushilin, quyền lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng, mới đây viết trên Telegram, cùng với Thứ trưởng Quốc phòng Nga Viktor Gomel-Mikin và tỉnh trưởng Samara, ông Dmitry Azarov, chúng tôi đã đến bệnh viện thăm các quân nhân bị thương sau khi Ukraine sử dụng pháo HIMARS của Mỹ tấn công vào căn cứ ở Makivka. Ông Pushilin cho biết, binh sĩ bị thương đang được điều trị ở tỉnh Donetsk, phía đông Ukraine và tỉnh Rostov, phía nam Nga cùng với một số nơi khác của Nga.
Bộ Quốc phòng Nga ngày 4 tháng 1 năm 2023 báo cáo 89 binh sĩ thiệt mạng khi Ukraine bắn 6 pháo phản lực từ bệ phóng HIMARS, dù 2 trong số đó đã bị Nga đánh chặn. Vụ việc xảy ra ở một trường dạy nghề cũ, được chuyển thành nơi đóng quân tạm thời của Nga. Trận pháo kích tiến hành khoảng 2 phút sau thời khắc giao thừa. Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố đã tấn công đáp trả và hủy diệt các bệ phóng HIMARS gây ra vụ pháo kích. Phía Ukraine báo cáo 400 binh sĩ Nga thiệt mạng, tuy nhiên giới chức Nga chỉ trích con số này là phóng đại. Reuters cho biết, thành phố tiền phương Bakhmut thuộc tỉnh Donetsk hiện vẫn do Ukraine kiểm soát, dù khắp nơi đã hoàn toàn đổ nát. Một quan chức cấp cao Mỹ vào ngày 5 tháng 1 nói với báo chí Washington dự đoán Nga vẫn nhất quyết tiến công ở hướng Bakhmut, bất chấp tổn thất nặng nề. Vì vậy, các trận đánh ác liệt xung quanh đô thị này sẽ còn kéo dài. Quan chức Mỹ giấu tên nói trong cuộc họp báo thường kỳ ở Washington ngày 5 tháng 1 năm 2023 rằng các trận đánh đang bùng nổ rực lửa. Chúng tôi cho rằng trận giao tranh xung quanh Bakhmut sẽ diễn ra ít nhất vài tháng nữa. Tổng thống Ukraine Zelensky tối ngày 4 tháng 1 cho biết quân Ukraine ở ngoại ô Bakhmut đã khiến địch chịu tổn thất to lớn. Tuy nhiên, Moscow đang chuyển thêm lực lượng tới khu vực. Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine bà Hanna Maya cho rằng Nga đang bổ sung các đơn vị tấn công bộ binh tới Bakhmut, quyết tâm kiểm soát đô thị này và những thành phố khác ở phía bắc tỉnh Donetsk. Bà Maya tiết lộ, tin báo Ukraine nhận định Nga đang gặp nhiều khó khăn ở các mặt trận. Vì vậy, sẽ sớm ra lệnh động viên quân lần thứ 2 vào quý đầu tiên năm 2023. Reuters nói chưa thể xác thực các báo cáo về tình hình giao tranh. Người dân địa phương cảm thấy đau đớn và tiếc nuối khi sân trượt băng bị phá hủy ở thành phố Druskivka, miền đông Ukraine. Họ nói rằng điểm giải trí cuối cùng đã bị san phẳng. Bên ngoài sân trượt băng bị tàn phá, một cư dân địa phương tên Pavlo Bilokorisky nói với Reuters, có thể nói đây là nơi cuối cùng dành cho trẻ em ở Druskivka. Đây là nơi chúng tôi có thể đến giải trí. Vào mùa đông, hàng nghìn người từng xếp hàng để có cơ hội trượt băng trên sân. Liên đoàn khúc côn cầu Ukraine cho biết, tên lửa Nga đã tàn phá sân trượt băng vào ngày 2 tháng 1 năm 2023. Trước đó, giới chức Ukraine báo cáo vụ oanh kích tên lửa vào thành phố đã khiến 2 người bị thương. Sau vụ tấn công, nhà thi đấu trở nên hoang tàn, trần nhà và đường ống bị xé toạc, khu vực tiếp khách bị phá hủy. Áp phích in hình các vận động viên trượt băng và tên câu lạc bộ khúc côn cầu là những dấu hiệu duy nhất còn sót lại của trung tâm thể thao này. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba ngày 2 tháng 1 đã đăng tải bài viết bày tỏ sự tức giận trên Twitter và kêu gọi các vận động viên Nga phải bị loại khỏi các sự kiện thể thao quốc tế. Fedor Ilyanko, tổng giám đốc của câu lạc bộ khúc côn cầu trên bang Donbass, cho biết trên Facebook rằng sân thi đấu ở Druskivka từng là địa điểm dạy trượt băng nghệ thuật và khúc côn cầu lớn nhất Ukraine. Ông nói, nó không chỉ là một tòa nhà mà còn có ý nghĩa sâu sắc hơn với người dân Ukraine. Phía Nga không bình luận về sự việc. Trước đó, Nga nhiều lần khẳng định không tấn công vào mục tiêu dân sự. Theo TASS, chính quyền thân Nga ở Donetsk báo cáo, quân đội Ukraine đã bắn gần 360 đạn pháo nhằm vào các khu định cư ở Donetsk trong những ngày qua. TASS dẫn lời cơ quan thân Nga ở Donetsk vào ngày 5 tháng 1 cho biết, Ukraine đã khai hỏa 359 đạn pháo trong những ngày qua, bao gồm 51 lần pháo kích vào hướng thành phố Donetsk. Ít nhất 9 thành phố và thị trấn bị bắn phá, khiến 1 người thiệt mạng và 4 người khác bị thương. TASS đưa tin, hiện báo cáo nói trên chưa thể được kiểm chứng. Chuyển sang các tin tức khác, thưa quý vị, Hạ viện Mỹ hôm 4 tháng 1 vẫn không bầu được chủ tịch trong ngày thứ 2 liên tiếp, điều chưa từng có suốt một thế kỷ. Bất chấp cựu Tổng thống Donald Trump kêu gọi đảng Cộng hòa đoàn kết và ủng hộ ông Kevin McCarthy trở thành chủ tịch Hạ viện, một số nghị sĩ Cộng hòa vẫn liên tiếp từ chối điều này, dẫn đến thế bế tắc ở Hạ viện. Sau 3 vòng bầu chọn không đi tới đâu, cùng với nhiều cuộc thảo luận và thuyết phục ở hậu trường, đến nay ông McCarthy vẫn không thể nắm chắc chiếc ghế chủ tịch Hạ viện Mỹ, kế nhiệm bà Nancy Pelosi trở thành người thứ 2 trong danh sách kế vị tổng thống, chỉ sau phó tổng thống. Các nhà lập pháp quyết định về nhà vào chiều ngày 4 tháng 1, họ sẽ tiếp tục cuộc bỏ phiếu vào lúc 12 giờ trưa ngày 5 tháng 1, theo giờ Washington. Reuters nhận xét, tình huống bế tắc lúc này đặt ra nghi vấn, đảng Cộng hòa liệu có khả năng đoàn kết nội bộ trong 2 năm tới hay không, trong bối cảnh họ vẫn giữ thế đa số hẹp so với đảng Dân Chủ. Hạ viện sẽ phải bầu ra người lãnh đạo cơ quan này, trước khi bổ nhiệm những người đứng đầu các ủy ban và bắt đầu xem xét thảo luận về chính sách. Ông McCarthy, nghị sĩ đại diện bang California, đã giữ vị trí lãnh đạo đảng Cộng hòa tại Hạ viện kể từ năm 2019 và chứng kiến chiến thắng của đảng này trong bầu cử giữa kỳ vào tháng 11 năm ngoái, bất chấp sự bám đuổi sát nút của phe Dân Chủ trên đường đua.
Tuy nhiên, ông Makary đã thất bại trong 6 vòng bầu chọn liên tiếp trong 2 ngày qua, khi 20 nghị sĩ bảo thủ cứng rắn vẫn từ chối ủng hộ ông. Hết lần này đến lần khác, nghị sĩ bang California không thể giành đủ 218 phiếu cần thiết để lãnh đạo Hạ viện. Reuters nhận xét, ngay cả những người ủng hộ ông Makary cũng đã mệt mỏi và bất mãn hơn khi thế bế tắc kéo dài. Những cái tên khác có thể thay thế ông Makary bao gồm nhân vật số 2 của đảng Cộng hòa ở Hạ viện, ông Steve Scalise và ông Jim Jordan, người nhận về 20 phiếu bầu sau khi được đề cử hôm 3 tháng 1. Tuy vậy, cả ông Scalise và ông Jordan đều đang bày tỏ ủng hộ ông Makary. Sự việc diễn ra trên đồi Capitol cũng là cú giáng đòn cho cựu Tổng thống Donald Trump. Ông đã không thể thuyết phục 20 nghị sĩ cùng đảng nhất trí đứng sau hậu thuẫn ông Makary. Điều cho thấy sự suy giảm sức ảnh hưởng của ông Trump trong đảng Cộng hòa, Reuters bình luận. Lần trước, Hạ viện Mỹ không thể bầu ra chủ tịch sau một vòng bỏ phiếu là vào năm 1923. Cuộc đua tranh năm đó chứng kiến 9 vòng bỏ phiếu để phá vỡ thế bế tắc. Năm 2022, liệu có phá kỷ lục? Hãy cùng chờ xem. Thưa quý vị, Ngoại trưởng Đức mới đây kêu gọi châu Âu cần phải xem xét làn sóng Covid-19 ở Trung Quốc một cách vô cùng thận trọng. Reuters đưa tin, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock cho biết nước này đang hướng tới một hướng chung của châu Âu đối với sự gia tăng các ca nhiễm Covid-19 ở Trung Quốc. Phát biểu của nữ Ngoại trưởng đưa ra khi quan chức y tế các nước EU gặp nhau ở Brussels hôm 4 tháng 1 để thảo luận cách ứng phó chung. Bà Baerbock nói trong cuộc họp báo với người đồng cấp Bồ Đào Nha ở Lisbon rằng chúng ta phải theo dõi và phản ứng với làn sóng Covid hiện tại ở Trung Quốc một cách vô cùng nghiêm túc. Trong một vấn đề khác, bà Baerbock kêu gọi các bên hãy tự đi hỏi lại bản thân rằng làm thế nào chúng ta có thể giúp Ukraine bảo vệ người dân và cơ sở hạ tầng dân sự của họ tốt hơn. Các bên chưa bình luận về những phát biểu của Ngoại trưởng Đức. Trước đó, ông Mike Ryan, giám đốc các trường hợp khẩn cấp của WHO, nói với phóng viên rằng dữ liệu COVID-19 của Trung Quốc không đưa ra bức tranh chính xác về tình hình dịch bệnh, cũng như phản ánh sai số ca nhập viện và tử vong ở nước này. Bình luận được đưa ra khi WHO chuẩn bị gặp lại các nhà khoa học Trung Quốc vào ngày 5 tháng 1. Đây là một phần trong chuỗi các cuộc họp của tổ chức này với các quốc gia thành viên để đánh giá về tình hình COVID-19 toàn cầu. Tổng giám đốc WHO, ông Tedros, gần đây cũng nhắc lại sự lo ngại của WHO về sự gia tăng ca nhiễm COVID-19 ở Trung Quốc. Ông thúc giục Bắc Kinh cung cấp dữ liệu nhanh chóng và thường xuyên về số ca nhập viện và tử vong. Hiện Trung Quốc chưa lên tiếng về các yêu cầu mới từ WHO. Giới chức Trung Quốc luôn khẳng định nước này luôn minh bạch trong phòng chống dịch COVID-19. Theo Reuters, sau khi Trung Quốc nới lỏng các biện pháp ứng phó COVID-19 từ ngày 7 tháng 12 năm ngoái, nhiều địa phương nước này đang đối mặt với đợt bùng phát dịch nghiêm trọng. Tình trạng này khiến một số quốc gia thận trọng trong việc cho phép hành khách từ Trung Quốc nhập cảnh, trong đó có Mỹ, Anh, Pháp, Nhật Bản, Hàn Quốc. Một số quốc gia khác thông báo tiếp tục theo dõi tình hình, chẳng hạn như Philippines. Phía Bắc Kinh kiên quyết phản đối những nước nào áp hạn chế COVID-19 từ người Trung Quốc và tuyên bố thực hiện biện pháp đáp trả tương ứng. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning ngày 3 tháng 1 vừa qua cho biết, một số quốc gia đã đưa ra các hạn chế nhập cảnh chỉ nhắm vào hành khách Trung Quốc. Điều này thiếu cơ sở khoa học và một số biện pháp là không thể chấp nhận được. Chúng tôi kiên quyết phản đối những hành vi như vậy và sẽ thực hiện các biện pháp đáp trả tương ứng. Bà Mao nhấn mạnh, nhưng không nêu cụ thể các biện pháp này là gì. Theo Reuters, trong cuộc họp vừa qua ở Brussels, đa số các quan chức y tế các nước Liên minh châu Âu đều ủng hộ việc yêu cầu hành khách Trung Quốc trình giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 khi nhập cảnh. Người phát ngôn của EU, ông Tim Murphy, nói trong một cuộc họp báo rằng, ngoài việc xét nghiệm có mục tiêu đối với hành khách từ Trung Quốc, các nước EU cũng xem xét đưa ra khuyến nghị mọi người đeo khẩu trang trên các chuyến bay đến từ Trung Quốc, giám sát nước thải đối với máy bay đến từ Trung Quốc, tăng cường giám sát và giải trình tự gen virus. EU cũng có thể khuyến nghị các nước thành viên tăng cường cảnh giác trong việc xét nghiệm và tiêm chủng. Ý đã đặt hàng gạt kháng nguyên COVID-19 và tiến hành giải trình tự virus với tất cả khách du lịch nhiễm COVID-19 đến từ Trung Quốc. Các sân bay quốc tế ở Milan và Malpensa của Ý đã bắt đầu xét nghiệm hành khách đến từ Bắc Kinh và Thượng Hải. Vào tuần trước, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Bệnh châu Âu cho biết họ hiện không khuyến nghị các biện pháp đối với khách du lịch từ Trung Quốc. Cơ quan này cho biết các biến thể lưu hành ở Trung Quốc đã xuất hiện từ lâu ở Liên minh châu Âu. Đồng thời, người dân châu Âu có mức độ tiêm chủng tương đối cao, nguy cơ bị lây nhiễm từ hành khách nhập cảnh vào EU hiện ở mức thấp hơn nguy cơ lây nhiễm từ cộng đồng xung quanh, theo báo cáo của Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Bệnh châu Âu. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại.